I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all till the stars align. A little lighter over time. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to say. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing. Vắt lưỡi. Ai đó đã bảo là em hôm nay mình sẽ ngoan như một con cún. Chị quên mẹ tên lửa rồi. Như này. Trời ơi. Trời ơi trời ơi. Câu này hiểu đây thấy không? Câu này tôi sẽ kêu được 4 người luôn. Có chết đâu? Tôi biết ngay mà.
Rồi, tất cả đứng dậy em nào. Nhanh nào. Em có đi theo chị ạ? Là chưa bao giờ à? Rồi, chúc mừng. Ông ơi, bỏ cái này nó bị sốc kịch. Đó, mi của. Rồi, mình đi ăn nha. Đại diện tháng 10 nhận ra là tháng 10 đâu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Rồi, ok. Chị ơi, mình đang ở đâu vậy nhỉ? Em bị hướng nội. Đang ở quán lẩu cô đồng không tên, ở một cái địa chỉ dưới mình quên rồi. Nhưng thật sự rất là đẹp, rất là mát ạ. Rất mát. Đi lên để đi ăn nha. Thật sự là không gian ở đây rất là rộng mọi người ạ, ở rất là mát, rất là thích. Phù hợp với những Phù hợp với cả gia đình, công ty đi Teambuilding chẳng hạn. Mọi người có thể đi homestay gần đây và quay vào đây và ăn một bữa lẩu cô đồng rất ngon. Ngồi ngoài trời luôn á. Bên kia là xí bút à? Mà thấy bảo nhà hàng này làm từ rất là lâu rồi. Theo cảm nhận của chị không phải là fan của lẩu riêng cô đồng, tại vì nó chưa chua lắm nhưng mà nó rất là thanh. Thì theo cái khẩu vị của chị thích ăn chua hơn, thì mình có thể thêm giấm, thêm sấu vào cho nó dậy mùi thơm, mùi riêu. Còn cái này chị chưa thấy mùi của riêu lắm và không có hành khô, cái tỷ lệ hành rất là ít, nên là nếu mà có nhiều hành hơn thì nó sẽ thơm hơn, nó sẽ dậy mùi riêu hơn. Mặc dù rất là nhiều riêu nha các bạn, không phải khẩu vị của tôi. Nếu mà có quay lại không thì tôi sẽ không, nhưng mà quán này cũng rất là xinh. Đúng rồi, tôi xin công nhận là nếu mà để chấm một điểm quay lại thì tôi sẽ quay lại cái không gian này.